Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với chuỗi bài học Machine Learning với Python của Trí Tuệ Nhân Tạo.io. Trong video lần này thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu về cách sử dụng thư viện sklearn để cài đặt thuật toán Naive Bayes. Và nếu như các bạn muốn đọc thêm về lý thuyết của Naive Bayes thì mình có để một cái đường mô tả ở phía bên dưới video. Trước hết là chúng ta cần import các thư viện, nạp dữ liệu, chia train và test, khai báo và huấn luyện mô hình. Cuối cùng là dự đoán trên tập test và đánh giá độ chính xác của mô hình. Chúng ta có thể thấy là với dataset này thì thuật toán hoạt động khá là chính xác. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.